Chào mừng các bạn đã quay lại kênh Hát Thiên Đường. Hôm nay giới thiệu đến các bạn truyện ngôn tình có tên là Ly hôn vì mẹ chồng, tập 1. Để nghe thêm nhiều chuyện ngôn tình hay và nhớ bình luận cảm xúc của các bạn sau khi nghe chuyện nhé. Mẹ, chủ lái xe sắp đến rồi, con xuống dưới chờ mẹ nhé. Khương Trọng Vũ đeo ba lô ra khỏi phòng, cao giọng nói tạm biệt với mẹ cậu, không biết đang ở đâu. Hôm nay là ngày cậu đến Đài Bắc cùng cha và anh ở 2 ngày 1 đêm. Tuy rằng cha cậu cũng chẳng có tí ý thức trách nhiệm gì, mỗi lần cậu lên Đài Bắc đều chẳng lấy bóng người đâu. Đến sáng chủ nhật mới thấy cha xuất hiện. Nói chung cậu chẳng thích tới Đài Bắc chút nào, nhưng vì làm bạn với anh đáng thương nên vẫn cứ đi thôi. Cậu đó thật sự cảm thấy may mắn vì sinh sau anh trai một chút, đứng hàng thứ 2, nếu không bây giờ người đáng thương ở cùng cha chắc chắn là cậu rồi. Được rồi. Ngài Thải Nhi từ sau ban công thò đầu ra, nhìn về phía phòng khách nói: Trọng Vũ, thay mẹ ôm bá Vũ một chút, nói với nó mẹ rất nhớ nó. Con không làm, tuần sau anh đã đến rồi, lúc đó mẹ tự đi mà ôm. Khương Trọng Vũ trả lời. Con nói cái gì? Cô nghe chưa rõ. Con nói con không làm, tuần sau anh tới rồi, đến lúc đó mẹ tự đi mà ôm. Khương Trọng Vũ lớn tiếng lặp lại lần nữa. Làm gì mà nhỏ mọn như thế, giúp mẹ một việc cũng không chịu. Ngài Thải Nhi đi vào phòng khách, ngồi xổm xuống chỉnh lại áo cho con trai. Con trai, ôm con trai rất ghê tởm. Cũng không bảo con ôm người khác, là ôm anh trai cơ mà. Anh trai thì vẫn là con trai. Mẹ chỉ bảo con ôm thôi, chứ có bảo con thơm đâu mà sợ. Khương Trọng Vũ lập tức phát ra tiếng buồn nôn, cộng thêm cái mặt quỷ, khiến Ngài Thải Nhi vừa bực mình vừa buồn cười. Quên đi, mẹ không thèm nhờ con, mau xuống đi, đừng để chú Lý chờ. Con đi đây, bye bye. Bye bye. Đúng rồi, mẹ. Khương Trọng Vũ đi đến trước cửa, đột nhiên nhớ tới một chuyện, quay đầu lại. Ngài Thải Nhi hơi nhíu mày, ung dung nhìn con, không biết nó quên cái gì. 2 ngày con không ở đây, mẹ đi hẹn hò đi, đừng ở nhà một mình cả ngày. Con nghiêm trang dặn dò, khiến cô ngây người một lúc, suýt thì phì cười. Con muốn mẹ hẹn hò với ai đây? Cô dở khóc dở cười hỏi. Bạn trai? Khương Trọng Vũ đáp, như đó là lẽ đương nhiên. Mẹ làm gì có bạn trai? Cô bật cười lắc đầu. Nhưng là... Cậu đột nhiên phát hiện trong nhà có một số vật dụng của đàn ông, như là thuốc lá, bật lửa, tân nam, còn cả dao cạo râu. Đó chẳng phải là của bạn trai của mẹ để lại hay sao? Khương Trọng Vũ có chút nghi hoặc. Đừng nhưng nhị gì nữa, nhanh đi, đừng để chú Lý chờ lâu. Cô đẩy cậu nhóc ra khỏi cửa. Mẹ, nhớ đi hẹn hò đấy. Khương Trọng Vũ đi vào thang máy, rồi còn quay đầu lại chân thật nói. Tốt nhất là tìm một người đẹp trai, giàu có hơn cha đi, có thể đánh bại được cha. Nếu mẹ thích người ta thì cứ kết hôn, con không ngăn cản đâu, thật đấy. Được rồi, mẹ biết rồi, nhanh đi đi. Cô buồn cười giả vờ đáp ứng, vẫy vẫy tay, chờ cửa thang máy, đi vào nhà đóng cửa lại, không nhịn được lại phì cười. Thật sự rất buồn cười, đẹp trai giàu có hơn cha, có thể đánh bại được cha. Con ơi là con cho rằng chuyện này đơn giản như vậy sao? Nếu mẹ theo điều kiện của con mà đi tìm bạn trai thì đời này chắc không thể tìm thấy được mùa xuân thứ 2 rồi. Huống hồ chuyện tình cảm cũng không phải là có tiền hoặc đẹp trai là có thể được. Ý nghĩ của trẻ con đúng là ý nghĩ của trẻ con. Ngài Thải Nhi bật cười lắc lắc đầu, đi đến sau ban công phơi nốt quần áo, rồi lại đun cà phê mang vào phòng, mở đàn rồi đàn lại bản nhạc mới sáng tác xong hôm qua để chỉnh lại lần nữa. Cô là nữ nhạc sĩ, bút danh Thải Nhi. Đại minh tinh làm từ ngày xưa đã chọn một ca khúc cô sáng tác mà trình diễn rất thành công. Bây giờ trong giới nhạc sĩ, cô cũng coi như là nổi tiếng. Các công ty đĩa nhạc đều chủ động đến hợp tác, khiến cô không phải lo viết nhạc mà không ai cần. Tiếng đàn du dương, 10 ngón tay thon dài mảnh khảnh của cô đánh đàn như nước chảy mây trôi. Tiếng nhạc động lòng người, tràn ngập khắp căn phòng. Đột nhiên trong lúc đó, một đôi bàn tay to ôm lấy cô từ phía sau, khiến tiếng đàn của cô như bị lạc nhịp. Cô quay đầu, còn không kịp mở miệng hỏi thì đôi môi đã bị bao phủ, sau đó là một nụ hôn cuồng dã, nhiệt tình, khiến cô đầu choáng váng, thiếu chút nữa không thở được. Yêu tinh, anh khàn khàn nói. Chờ một chút, Phong. Cô yếu ớt nhắc nhở. Anh lại coi như không nghe thấy, bắt đầu cởi áo của cô. Động tác của anh quá nhanh,
khiến cô khó mà phòng bị thì đã bị lột sạch. Anh ôm cô đặt trên đàn dương cầm, khiến đàn phát ra tiếng vang lớn, cũng khiến cô kinh hãi trợn tròn mắt. "Chờ một chút, không cần." Anh đặt cô cố định trên đàn, tiến tới hùng mãnh khiến cô thở gọi to tên anh, cùng với tiếng đàn hỗn loạn. Hơi thở bọn họ đều dồn dập, tim cũng đập nhanh. Trong phòng trầm tĩnh lại, tiếng đàn hỗn loạn cũng yên lặng xuống theo bọn họ, không còn vang lên nữa. Một lát sau, đàn dương cầm đột nhiên vang lên một tiếng đinh. Hắn ngẩng mặt đầy mồ hôi, mỉm cười với cô. "Có khỏe không?" Giọng nói trầm thấp khàn khàn. "Nếu làm hỏng đàn của em, anh sẽ phải đền." Ngài Thải Nhi yêu kiều liếc anh một cái, nhẹ nhàng nói với anh trong cơn thở gấp. "Được rồi." Anh không chút do dự trả lời, cúi đầu thong thả hôn môi cô. Tiểu Phúc vẫn nở trong cơ thể cô, theo nụ hôn mà dần cứng rắn lên, sau đó một lần nữa di động. Hô hấp của cô không tự chủ mà rối lên, sự bình ổn vừa mới có được lại bị anh trêu chọc mà rung động, toàn thân thể mẫn cảm không chịu được. "Đừng như vậy." Cô xin tha muốn ngừng, nhưng ai ngờ anh lại kéo cô lại, khiến cô trong nháy mắt anh tiến sâu hơn vào cô. Cô thở dốc kinh ngạc, hai tay lập tức ôm chặt cổ anh, chân yêu kiều vòng ôm lấy eo anh, nửa là sợ té, nửa là không kìm lòng được, khiến anh khàn khàn cười nhẹ. Cô ngẩng đầu lên, lườm anh một cái, anh cúi xuống hôn cô một cái. Cứ như vậy, cô cuốn lấy anh ôm cô về phòng ngủ, tiếp tục lần thứ hai, thứ ba của bọn họ, cho đến khi kiệt sức thì mới ôm nhau vào ngủ. Ngoài cửa sổ, mặt trời dần lặn về phía tây, ánh trăng mọc lên ở phía đông. Ban đêm bao phủ lên mặt đất. "Cô ta là ai?" Khương Trọng Vũ trừng mắt nhìn người phụ nữ đang nấu bữa tối cho mình, mặt đần ra hỏi ông anh song sinh đang đánh điện tử trước tivi. "Bạn gái mới của cha." Khương Bá Vũ không thèm quay đầu đáp, hai mắt vẫn chăm chú nhìn màn hình. "Lại đổi rồi, người lần trước đâu?" Khương Trọng Vũ nhăn nhó mặt mày, cậu nhớ rõ tháng trước đến, bạn gái của cha không phải là người này. "Đi rồi." "Đi đâu?" "Ai biết. Em tưởng lần trước ông nội nói cha sẽ kết hôn cùng cô ta." Cậu nhíu mày, hoàn toàn không giống một đứa trẻ 9 tuổi chút nào. "Mỗi người hẹn hò cùng cha, được qua 3 tháng thì ông nội đều nói thế." Khương Bá Vũ mải mê đánh điện tử trả lời, lại bổ sung thêm, "Cha nói không cần để ý lời ông." "Có ý gì?" "Ai biết." Khương Trọng Vũ lắc lắc đầu, thật sự suy nghĩ điều này, không cần để ý lời ông là ý gì? Chẳng lẽ cha chỉ thích hẹn hò mà không nghĩ tới việc kết hôn? Suy nghĩ một chút, cha và mẹ đã ly hôn nhiều năm, từ trước khi cậu đi học nhà trẻ thì đã chia tay, vì thế cậu với Liên Hy mới cùng nhau lớn lên. Như vậy cha và mẹ ly hôn cũng được 5-6 năm. Tuy rằng cha vẫn hẹn hò bạn gái, hơn nữa bạn gái càng đổi lại càng đẹp, nhưng đến giờ vẫn chưa kết hôn lại. Thế là vì sao? Bởi vì một lần bị rắn cắn, 10 năm sợ dây thừng sao? Không đúng, nói như thế chả phải vì mẹ là rắn sao, mẹ còn lâu mới thế. Cho nên rốt cục là chuyện gì xảy ra? Cậu càng nghĩ càng khó hiểu, Liều quay sang trưng cầu ý kiến anh trai. Anh thấy thế nào? Thấy cái gì? Cha quen biết nhiều bạn gái thế, sao lại không tái hôn? Ai biết. Khương Bá Vũ nhún vai. Lại là hai chữ này. Khương Trọng Vũ nhìn anh chẳng thèm để ý, không nhịn được đứng dậy, chắn ngang tivi, không cho Bá Vũ đánh điện tử nữa. Anh ở cùng cha sao lại không biết? Cậu lại chất vấn. Khương Bá Vũ trừng mắt nhìn em trai mình, thế nó vẫn đứng không nhúc nhích trước tivi, đành phải buông điều khiển để trò chơi giữa chừng bị game over. Trò chơi này chơi rất hay. Nghe em trai nói, nhạc ở trong trò chơi này là một nửa là của mẹ sáng tác cho, nên còn chưa đưa ra được thị trường. Nhưng hai cậu nhóc được lấy phần của mẹ mà được chơi trước, nhưng nếu cậu muốn chơi cho tận hứng thì nên chờ em trai trở về mới được. Thế em ở cùng mẹ một chỗ, có biết vì sao mẹ không tái hôn không? Cậu hỏi lại em trai, hy vọng nó có thể hiểu được câu hỏi của nó có bao nhiêu ngu xuẩn. Ai nói ở cùng một chỗ thì nhất định sẽ biết được đối phương nghĩ gì. Hơn nữa hai cậu vẫn chỉ là trẻ con, sao biết được người lớn nghĩ gì? Mẹ không có bạn trai thì kết hôn với ai? Khương Trọng Vũ trả lời rất đương nhiên. Lúc sau cô đột nhiên thần thần bí bí nói, em nói cho anh biết nhé, hình như mẹ có bạn trai. Khương Bá Vũ nghe vậy lập tức trợn mắt trợn tròn. Em nói gì? Không phải em vừa mới nói mẹ không có bạn trai à? Sao giờ lại bảo có? Cậu vội hỏi lại. Vì em phát hiện một số điều kỳ quái.
Cái gì kỳ quái? Thuốc lá, bật lửa, tất và dao cạo râu. Khương Bá Vũ sửng sốt một chút. Thuốc lá, bật lửa và dao cạo râu thì cậu có thể hiểu, nhưng là tất, cậu nghi hoặc hỏi lại em trai. Tất đàn ông? Làm sao em biết được đó là của đàn ông, nhỡ là của mẹ thì sao? Cậu nhíu mày. Vì chân của mẹ còn nhỏ như chân em thôi, em đeo còn to thì mẹ làm sao mà vừa? Khương Trọng Vũ liếc mắt xem thường. Hơn nữa dù tất đó là của mẹ thì chẳng lẽ dao cạo râu cũng là của mẹ? Khương Bá Vũ nhăn mặt, không rõ lời em trai là đúng hay sai. Mẹ thực sự có bạn trai, thế thì cha nên làm như thế nào? Cậu luôn cảm thấy dù cha có rất nhiều bạn gái, nhưng trong lòng cha vẫn luôn yêu mẹ. Nhìn bức ảnh cưới cha vẫn giữ lại trong phòng là biết, tuy rằng em luôn nói tới việc cha bận việc mà không có thời gian gõ xuống thôi. Thật ra em rất đồng ý, mẹ hẹn hò bạn trai, muốn kết hôn cũng được, chỉ cần mẹ thích là được. Khương Trọng Vũ nói ra lập trường của mình. Khương Bá Vũ khó tin trừng mắt nhìn em. Em nói bậy bạ gì thế? Cậu tức giận kêu to. Em không nói bậy, em nói thật mà. Vẻ mặt Khương Trọng Vũ rất nghiêm túc nhìn anh trai. Anh à, chẳng lẽ anh không muốn mẹ tái hôn hay sao? Vì sao anh phải mong? Cha luôn có bạn gái mới, nhưng mẹ thì lại chỉ có một người. Lúc em đi học cũng chỉ một mình mẹ, chờ sau này em lớn lên cũng chỉ còn một mình mẹ, vĩnh viễn chỉ có một người sẽ rất cô đơn, buồn chán. Nếu mẹ lại kết hôn, còn có một người nào đó ở bên mẹ. Khương Bá Vũ nhíu chặt mày, buồn không hề răng. Bá Vũ, Trọng Vũ, ăn cơm. Lâm Lệ Ngọc làm việc trong phòng bếp nửa ngày, bây giờ đi tới giả vẽ thục nữ mà nhẹ nhàng gọi hai cậu. Khương Trọng Vũ bĩu môi, không buồn động đậy. Trọng Vũ à, cô không biết còn thích ăn gì, nên cái gì cũng nấu nhiều một chút. Các con xem đi, thích cái gì, thấy cái gì ngon thì nói cùng cô, sau này cô sẽ làm nhiều hơn. Cô ta cười lấy lòng. Vâng, cảm ơn cô. Khương Bá Vũ lễ phép gật đầu đáp lại. Cha đâu? Cha không về ăn cơm chiều sao? Khương Trọng Vũ quay đầu hỏi anh trai. Cô vừa gọi cho cha con rồi, cha nói còn chưa làm xong việc, bảo chúng ta ăn trước. Lâm Lệ Ngọc ôn nhu nói. Khương Trọng Vũ rất muốn đáp trả cậu. Cháu không hỏi cô. Nhưng nghĩ lại một chút, nếu cô ta mách lại với cha rằng cậu không lễ phép, nhỡ cha lại đổ trách nhiệm lên đầu mẹ thì chẳng phải là hại đến mẹ sao? Cho nên quên đi vậy, hợp tác một chút là được. Cậu yên lặng đi tới bàn ăn, ngồi xuống cầm lấy bát đũa, vùi đầu ăn cơm. Không khó ăn, nhưng ăn cũng chả ngon tí nào, so với đồ ăn mẹ nấu còn kém xa. Ăn ngon không? Lâm Lệ Ngọc hỏi lấy lòng. Ngon ạ. Khương Bá Vũ gật đầu. Mẹ nấu ngon hơn. Khương Trọng Vũ nói thẳng, vừa nói xong thì cảm giác anh trai đá mình một cái. Khương Trọng Vũ trừng mắt nhìn anh nhăn mày. Em chỉ là ăn ngay nói thật mà thôi. Kết quả lại bị Bá Vũ đá thêm cái nữa. Hai cậu không ngừng cam lòng yếu thế, cũng đá lại Bá Vũ một cái. Hai anh em đá tới đá lui dưới mặt bàn đều là vui vẻ, nhưng Lâm Lệ Ngọc vẻ mặt lại làm như ăn phải ớt, không biết có nên ngăn hai đứa lại không, bảo bọn chúng chuyên chú ăn cơm. Mẹ kế khó làm thế sao? Cô thật sự sẽ phải là mẹ hai thằng quỷ này sao? Cô nhịn không được tự hỏi. Nhưng Khương Kham đẹp trai như vậy, lại còn có tiền, rất hào phóng, nói chuyện rất dễ nghe, mới lần đầu gặp mặt đã hấp dẫn cô rất sâu, khiến cô tim đập thình thịch, thầm mong được gả cho anh, trở thành Khương phu nhân mà ai nấy ghen tị. Cô thật sự rất thích anh, cho nên mặc kệ, cô vẫn muốn nhanh chóng gả cho Khương Kham, muốn làm Khương phu nhân. Về phần hai con quỷ gây sự trước mặt này thì không thành vấn đề, chỉ cần chờ cô mang thai thì lập tức mẫu bằng tử quý. Huống hồ hai con quỷ này đều đã lớn như vậy, rất nhanh sẽ sống độc lập, căn bản chẳng cần cô phải chăm lo, quản giáo, hơn nữa chắc gì chúng nó đã thích cô trông nom. Đúng vậy, chính là như vậy, cho nên bây giờ tạm thời nhẫn nại một chút, cho cô thành nữ chủ nhân ngôi nhà này rồi nói. Nữ chủ nhân? Tưởng tượng thấy mình mặc áo cưới gả cho Khương Kham, khi mang thai được anh chăm sóc che chở, Lâm Lệ Ngọc không tự chủ được, theo mỉm cười đến rách cả mép, không để ý tới cặp sinh đôi kia đã từng đánh nhau, hai đứa đều nghi hoặc nhìn cô. Cô này không biết đầu óc có vấn đề gì không? Cha! Khương Kham vừa mới nằm lên giường, tay cầm điều khiển định bật tivi xem tin tức trước khi đi ngủ, thì đột nhiên nghe thấy tiếng con trai gọi. Quay đầu lại đã thấy cậu nhóc ôm gối đầu,
đứng ở trước cửa phòng nhìn anh. Anh có một đôi song sinh, con lớn Bá Vũ ở cùng anh, đứa sau là Trọng Vũ ở cùng vợ trước. Hai thằng nhóc đều thông minh lanh lợi, trưởng thành sớm. Hơn nữa lúc còn nhỏ, bất kể là đưa tới chỗ nào cũng luôn khiến anh cảm thấy kiêu ngạo vì hai đứa con này. Anh vẫy tay với con, thằng nhóc lập tức vào phòng, đóng cửa, ôm gối đầu chạy lên giường. Bình thường anh bận làm việc, thời gian ở cùng con trai rất ít, chỉ có lúc buổi sáng đưa con đi học hoặc thỉnh thoảng không phải tăng ca thì mới có cơ hội ở chung. Đáng lẽ hai cha con ngày nghỉ có thể ở bên nhau, nhưng cứ 2 tuần con lại lên Tân Trúc cùng mẹ, đổi lại tuần sau thì đứa nhỏ lên Đài Bắc cùng hai cha con. Sự quan tâm của anh lại phải chia đôi, không có cách nào mà quan tâm đến Bá Vũ nhiều hơn. Bởi thế anh và con trai cùng có thỏa thuận, chỉ cần anh chưa tắt đèn ngủ, bất kể muộn thế nào, con đều có thể đến tâm sự cùng anh. Vài lần như vậy, anh phát hiện thằng nhóc này chỉ cần đụng tới chuyện khó mở miệng hoặc khó nghĩ thì phải mất rất nhiều thời gian mới nói ra, nhưng nói ra thì sẽ hỏi đến tường tận, cho đến khi ngủ thiếp đi mới thôi, rất đáng yêu. Sao thế con? Chờ con đặt gối đầu rồi nằm xuống, Khương Kham mới hỏi cậu nhóc. Cha, con có chuyện muốn hỏi cha. Khương Bá Vũ im lặng một chút rồi mới ngồi dậy, vẻ mặt rất nghiêm túc nhìn cha. Được, con hỏi đi. Anh cũng nghiêm túc nhìn con. Nếu, con nói là nếu. Khương Bá Vũ muốn nói lại thôi, ánh mắt mơ hồ, vẫn đang do dự. Nếu cái gì? Anh hỏi. Con nói là nếu... Khương Kham kiên nhẫn chờ con suy nghĩ kỹ lại, vừa tò mò không biết chuyện gì khiến con khó mở miệng như vậy. Anh nhớ rõ lần trước con cũng như thế này, là vì muốn đến Tân Trúc cùng mẹ đón Tết mà không muốn cùng anh về nhà bà nội. Lúc ấy cậu nhóc cũng ôm gối sang phòng anh, nếu nửa ngày. Cha, nếu mẹ có người yêu, muốn kết hôn, cha có đồng ý không? Cuối cùng thì cậu cũng nói ra, nhưng nội dung lại quá bất ngờ, khiến anh hơi kinh ngạc. Vì sao con tự nhiên hỏi thế? Có phải Trọng Vũ nói gì không? Anh nghi hoặc hỏi lại. Trọng Vũ nói hình như mẹ có bạn trai. Khương Bá Vũ dầu dĩ nói. Vẻ mặt Khương Kham đột nhiên trở nên có chút cổ quái. Trọng Vũ nói mẹ có bạn trai, nó làm sao mà biết? Mẹ nói với nó sao? Anh truy hỏi. Khương Bá Vũ lắc lắc đầu. Trọng Vũ phát hiện trong nhà có đồ dùng của đàn ông. Là cái gì? Dao cạo râu, thuốc lá, bật lửa và tất. Khương Kham nhíu mày. Trọng Vũ nói em đồng ý cho mẹ tái hôn, chỉ cần mẹ thích là được, nhưng con không thích. Cậu tỏ vẻ rất buồn chán. Nếu mẹ thực sự kết hôn, về sau con còn có thể đến nhà mẹ chơi sao? Mẹ còn có thời gian cùng bọn con chơi Wii, đưa bọn con đi chơi hay sao? Hơn nữa, nếu Trọng Vũ gọi chú đó là cha, thì con cũng phải gọi là cha sao? Nhưng con không thích gọi người khác là cha. Một chút, Khương Bá Vũ ngẩng đầu, vẻ mặt mơ ước kỳ vọng cha. Cha thật sự không yêu mẹ nữa sao? Nếu mẹ thật sự cùng người khác kết hôn, cha cũng đồng ý. Nhìn vẻ mặt chờ mong của con trai, Khương Kham đột nhiên không biết nên nói gì. Ngày cứ thế qua đi, mẹ vẫn một mình, không có bạn trai, không hẹn hò, sao có thể như thế được? Theo Khương Trọng Vũ thấy, mẹ so với tất cả các cô người yêu của cha đều xinh hơn. Đôi khi mẹ đi đón cậu còn thấy có rất nhiều chú nhìn lén mẹ, còn có người cố ý đi lên trước chỉ để hỏi một câu. Cậu nhóc này là con cô sao? Bọn họ tới gần mẹ thì ai nấy đều như kẻ ngu ngốc. Mẹ rất được yêu thích, rất xinh đẹp, nhưng sao lại không có bạn trai? Thật sự cậu không hiểu được. Gần đây cậu tới chỗ cha, gặp một cô Lâm gì đó, cười giả tạo kinh khủng. Cậu vô cùng chán ghét cô ta, thật chẳng biết sao cha lại hẹn hò với cô ta nữa. Sao bây giờ ba không nhanh thay bạn gái mới đi? Đúng là đáng ghét. Đi ra khỏi thang máy, cậu lấy ra một chiếc chìa khóa tự mở cửa. Trước đó có vài lần mẹ ở trong phòng đàn sáng tác đến quên cả thời gian, lại không nghe thấy cậu ấn chuông, khiến cậu phải ngồi chờ ở cầu thang nửa ngày. Vì thế để phòng vạn nhất, cậu tự đánh chiếc chìa khóa trẻ em cho mình. Mở cửa vào nhà, Khương Trọng Vũ cúi đầu, giở túi xách trên vai, ngồi trên ghế cởi giày, rồi dương giọng gào vào trong phòng. Mẹ ơi, con về rồi. Cháu về rồi à, Trọng Vũ? Giọng nói dễ nghe của mẹ đột nhiên biến thành giọng nam trầm trầm. Khương Trọng Vũ ngây người, lập tức quay đầu lại với tốc độ nhanh nhất, chỉ thấy một chú cực kỳ đẹp trai đang thoải mái nằm trên sofa từ từ ngồi dậy, mỉm cười lại với cậu. Quá đẹp trai, quả thực là đẹp đến trực tiếp hạ bệ cha cậu.
Chờ một chút, vì sao cậu lại cảm thấy chú đẹp trai này nhìn quen như thế nhỉ? Đã gặp ở đâu rồi chăng? Cậu cố suy nghĩ một chút, sau đó không nhịn được gào lên. Lam Tư! Có. Đại minh tinh Lam Tư nhìn cậu mỉm cười. Khương Trọng Vũ cứng họng nhìn Lam Tư, lần đầu tiên thấy người vốn chỉ xuất hiện trong tivi lại sờ sờ ngay trước mắt, khiến cậu thấy thật ngạc nhiên, lại có cảm giác hơi xấu hổ. Nhưng chú ấy rất giống trong tivi, cũng cao và đẹp trai y như thế. Vấn đề là đại minh tinh trong tivi vì sao lại xuất hiện trong nhà cậu? Mẹ đâu rồi? Mẹ cháu đi siêu thị mua chút đồ, giờ còn chưa về. Để ý thấy cậu quay đầu tìm người, Lam Tư nói với cậu. Tức là trong nhà giờ chỉ có chú ấy. Hai mắt Khương Trọng Vũ sáng bừng, vẻ mặt cẩn thận ban đầu đã bị vẻ hiếu kỳ thay thế. Chú Lam Tư, chú là bạn của mẹ cháu à? Đúng. Lam Tư gật gật đầu. Bạn thân à? Hơn 10 năm làm bạn, mỗi khi anh mệt mỏi vì công việc, bị những người xung quanh làm phiền đến không chịu nổi, muốn tìm một người có thể hoàn toàn tín nhiệm để nghỉ ngơi, người đầu tiên anh nghĩ đến là Thải Nhi. Như vậy có lẽ bọn họ là bạn bè tốt. Đúng, anh lại gật đầu. Là bạn trai à? Lam Tư ngẩn ngơ, nhịn không được phì cười. Con của Thải Nhi thật thông minh, hiểu được cách hỏi từ xa tới gần này, giống con chó nhỏ đáng yêu. Bạn con trai, anh sửa lại. Nhưng Khương Trọng Vũ lại không chú ý tới điều này, hai mắt cậu sáng bừng lên. Thì ra mẹ cậu thật sự có bạn trai, hơn nữa còn là một đại minh tinh. Chú ấy ăn đứt cha, chú ngôi sao so với cha, vừa đẹp trai lại vừa giàu có hơn nhiều. Cha thối, đáng đời, ai bảo cha không thương mẹ, còn hẹn hò một đống phụ nữ như thế, chờ đến lúc tức chết đi. Ngoài cửa lớn đột nhiên truyền đến tiếng chìa khóa lách cách, sau đó khóa cửa mở ra, ngài Thải Nhi đẩy cửa mà vào. Về rồi đây. Cô cười với con rồi mới hỏi Lam Tư. Hai người tự giới thiệu chưa? Chưa, nhưng con cậu đã nhận ra mình là ai. Lam Tư mỉm cười. Chứng tỏ cậu đúng là siêu sao, ngay cả trẻ con cũng nhận ra. Ngài Thải Nhi mỉm cười nói, cảm thấy vui vẻ thay cho anh. Cô mang những thứ vừa mua về để vào phòng bếp, rồi mới quay ra phòng khách, kéo con trai tới trước mặt Lam Tư, chính thức giới thiệu hai người. Đây là con mình, Khương Trọng Vũ, năm nay 9 tuổi, học lớp 3, là tâm can bảo bối của mình. Trong giọng nói của cô có sự kiêu ngạo của người mẹ. Nghe thấy mẹ giới thiệu như thế, Khương Trọng Vũ không nhịn được lườm một cái, tâm can bảo bối. Thấy cậu như vậy, Lam Tư chỉ cảm giác thật buồn cười, tiểu gia hỏa này thật là đáng yêu. Trọng Vũ, đây là chú Lam Tư, chắc con đã từng thấy trên tivi rồi đúng không? Chú ấy sẽ ở đây cùng mẹ con ta vài ngày. Đó là bí mật, không thể nói cho, nên con phải giữ bí mật cho mẹ và chú, không được nói cho bất kỳ ai, nhớ chưa? Ngài Thải Nhi dặn con. Vì sao chú lại ở trong nhà chúng ta mà không phải ở nhà mình? Khương Trọng Vũ tò mò hỏi. Bởi vì nhà chú ấy có rất nhiều chó săn, hay còn gọi là paparazzi, còn rất nhiều người làm phiền chú ấy, khiến chú ấy ngủ cũng không ngon. Hợp đồng của Lam Tư và công ty quản lý đã đến hạn, vì muốn giữ chân con gà đẻ trứng vàng, cây hái tiền này mà các công ty khác đều muốn nhân cơ hội mà lôi kéo anh về công ty. Các loại tạp chí lớn cũng nhân cơ hội để săn tin, khiến ngay cả về nhà nghỉ ngơi cũng không được yên. Anh không thể tiếp tục sống trong tình trạng này nên mới trốn đến nhà cô, vốn là nơi vắng vẻ, và cũng vì không có ai biết bọn họ là bạn bè. Chó săn? Khương Trọng Vũ trợn tròn mắt. Là phóng viên ảnh. À, cậu gật gật đầu đã hiểu. Nhưng mẹ ơi, chú ở chỗ chúng ta thì chó săn không tìm được à? Bọn họ không biết mẹ và chú là bạn, chỉ cần con đừng cho ai biết Lam Tư ở nhà chúng ta thì chó săn sẽ không tìm thấy được. Con không nói cho người khác đâu. Khương Trọng Vũ lập tức cam đoan, trong lòng lại nghĩ thầm, anh trai và cha chắc hẳn không phải là người khác chứ. Con còn chuyện gì cần hỏi không? Ngài Thải Nhi hỏi con. Có. Khương Trọng Vũ ra sức gật đầu, sau đó thành thật hỏi. Mẹ sẽ kết hôn với chú Lam Tư à? Cái gì? Ngài Thải Nhi ngây người, cứng họng nhìn con. Nếu mẹ kết hôn với chú Lam Tư thì con đồng ý cả hai tay. Chú ấy đẹp trai hơn cha, hơn nữa nhất định cũng kiếm được nhiều tiền hơn cha. Cậu lớn tiếng nói, ngôi sao đều kiếm được rất nhiều tiền đúng không? Ngài Thải Nhi kinh ngạc đến trợn mắt há hốc mồm, nói không nên lời. Lam Tư ngồi trên sofa, bỗng nhiên cười lớn, có thể nói là cười đến siêu vẹo người, cười không thể dừng lại. Cảm ơn con đồng ý,
chú nhất định sẽ chăm sóc hai mẹ con thật tốt." Anh cười cam đoan với cậu nhóc đáng yêu kia. "Liễu Lam Tư, xin cậu đừng có nói lung tung nữa đi." Ngài Thái Nhi nghe vậy, lập tức quay đầu, nhíu mày trừng mắt nói: "Lam Tư vốn họ Liễu, tên đầy đủ là Liễu Lam Tư, chẳng qua không mấy người biết chuyện này, mọi người đều nghĩ anh họ Lam, tên một chữ Tư mà thôi. Lấy mình không tốt sao? Mình là người đứng đầu danh sách các ngôi sao được bình chọn, là người tình trong mộng của các thiếu nữ đấy." Lam Tư ngừng cười, trưng ra vẻ mặt đẹp mê người. "Cho mình cũng không thèm." Ngài Thái Nhi không chút khách khí nói, còn nhìn anh đầy khinh thường. "Thế nên mình mới yêu cậu đó." Lam Tư lại cười váng lên. "Trọng Vũ, chú này thỉnh thoảng lên cơn mê sảng, con đừng cho là thật." Cô quay đầu cảnh báo con. "Còn nữa, mẹ và chú chỉ là bạn thôi, cho nên sẽ không kết hôn, biết chưa?" Khương Trọng Vũ gật gật đầu, nhưng cũng hơi nghi ngờ. Cậu có thể cảm thấy thái độ của chú Lam Tư khác hẳn các chú khác, rất tự nhiên thân thiết, tựa như là người anh lớn tuổi của cậu, không chút khoảng cách nào. Hơn nữa mẹ còn để chú Lam Tư ở lại nhà, đây là chuyện chưa bao giờ có. Cho nên mặc kệ mẹ nói với cái gì, cậu vẫn cảm thấy nên nói chuyện cho anh trai, cho cha biết rằng mẹ có bạn trai so với cha tốt gấp vạn lần này. Cha thối. "Cha!" Đang làm giữa giờ, đột nhiên nghe tiếng con gọi. Khương Kham còn tưởng mình nghe nhầm, không ngờ ngẩng đầu lên thì thật sự thấy con trai đang đứng ở cửa văn phòng. Anh kinh ngạc nhìn, nhíu mày trầm giọng hỏi: "Bà Vũ, sao con lại chạy đến đây?" Mặt bà Vũ làm như trời sắp sập tới nơi nhìn cha, không hề trả lời. Khương Kham khất tay với thư ký Ly đứng sau con trai, ý bảo cô có thể lui xuống, sau đó mới đứng dậy đi tới trước mặt con, ôm con vào phòng, đóng cửa phòng lại. "Sao thế con?" Anh ôn nhu hỏi, rất hiếm khi thấy con như sắp phát khóc đến nơi rồi thế này. "Cha!" Khương Bá Vũ lại gọi một tiếng nhưng không nói thêm gì. "Sao thế? Xảy ra chuyện gì?" Anh bế cậu nhóc ngồi lên sofa rồi lại hỏi. Cậu nhóc đột nhiên ôm anh làm nũng, khiến anh có cảm giác không ổn, nhất định đã xảy ra chuyện gì đó nghiêm trọng, nếu không con đã không làm thế này. "Bá Vũ, nói cho cha, đã xảy ra chuyện gì?" Anh nghiêm túc nói. "Mẹ thật sự muốn kết hôn." Khương Bá Vũ lại trầm mặc một lúc mới buồn bã nói. Khương Kham đột nhiên ngẩn ngơ, còn tưởng rằng mình nghe lầm. "Cái gì? Mẹ muốn kết hôn?" Đầu anh trống rỗng, không hiểu cảm giác gì nữa. Chốc lát sau anh nhíu mày, vẻ mặt cổ quái hỏi con: "Con nghe ai nói?" "Là Trọng Vũ." Khương Bá Vũ cúi đầu buồn bã đáp. "Chắc Trọng Vũ đùa con thôi." "Không phải, em ấy còn gửi ảnh cho con xem." "Là ảnh gì?" "Ảnh chú đang ở cùng bọn họ." "Cái gì? Ở cùng một chỗ? Ảnh ở đâu? Đưa cha xem." Khương Kham đột nhiên trợn to hai mắt không nhịn được kêu lớn. Khương Bá Vũ lấy điện thoại di động ra, tìm bức ảnh em trai gửi đến cho cha xem. Khương Kham trợn to hai mắt, nhìn chằm chằm người đàn ông trong bức ảnh. Đối phương rất anh tuấn, khiến anh nhíu mày, mím miệng, không hiểu vì sao anh cảm thấy người đàn ông này có vẻ rất quen, không biết đã gặp ở đâu rồi. "Chú ấy là Lam Tư, chính là đại minh tinh hay xuất hiện trên TV." Cậu nhóc tháo gỡ sự nghi hoặc của anh, khó trách anh cảm thấy người đàn ông này rất quen. "Con đã biết đó là ngôi sao rồi còn gì? Trọng Vũ có thể tùy tiện lấy ảnh của hắn ta mà gửi cho con còn tin em con nói hưu nói vượn." Khương Bá Vũ buồn không nói gì, cầm lấy điện thoại bấm bấm vài cái, rồi lại dúi vào tay anh và nói: "Ảnh không phải chụp từ TV hay lấy từ mạng, vì con có ảnh Trọng Vũ và chú ấy chụp chung, đấy còn là phòng của mẹ nữa." Sắc mặt Khương Kham trắng bệch, không muốn tin lời con, nhưng ảnh chụp trước mắt đúng là bằng chứng như núi, bọn họ đúng là ngồi ở đầu giường Thải Nhi. Mẹ nó, anh không tin, loại chuyện này tuyệt đối không thể xảy ra. Như vậy ảnh chụp này là từ đâu mà có? Cha định bóp vỡ điện thoại của con à?" Lời của con khiến anh hoàn hồn, vội buông điện thoại ra, miễn cưỡng đè nén cảm xúc trong lòng. "Con cũng biết mẹ là nhạc sĩ, quen biết một số ngôi sao, cũng không có gì là lạ. Cha nghĩ cậu ta nhất định là tìm mẹ bàn công việc gì. Trọng Vũ chụp ảnh cùng cậu ta, nhất định là nhân lúc đó thôi." Anh trấn an con, cũng tự trấn an mình. "Nhưng Trọng Vũ nói với con, chú đó đang ở cùng bọn họ, mẹ còn bắt em không được nói chuyện này cho bất kỳ ai." Khương Kham cả người cứng đờ, không tự chủ được, tay nắm chặt thành quyền, cắn chặt răng.
Có lẽ Trọng Vũ đùa con thôi. Anh mặt cười nhưng lòng không cười trấn an con, cho dù là giả bộ nhưng anh cũng sắp không cười nổi nữa. Ở cùng một chỗ, không thể nói cho bất kỳ ai. Trọng Vũ không thể đùa thế này với con đâu, vì chuyện này tuyệt đối không buồn cười. Con nói đúng, đúng là không đáng cười chút nào. Anh nghiến răng, sau đó hít sâu một hơi quyết định. Cha tối nay đi tìm Trọng Vũ hỏi cho rõ, nếu nó đùa con thì cha sẽ bắt nó xin lỗi con. Được rồi, cha còn có việc, xong phải họp nữa. Con về nhà trước hay là đến nhà bà nội chờ tan tầm cha qua đón? Con về nhà. Anh gật đầu. Cha bảo lái xe đưa con về. Nói xong anh đến bàn làm việc, gọi điện thoại nội tuyến, bảo Lý thư ký kêu lái xe chuẩn bị. Cha, có phải mẹ sẽ kết hôn cùng với chú ngôi sao kia không? Tiếng cậu nhóc dầu dĩ lại vang lên từ phía sau. Không đâu, anh trả lời chắc chắn như chém đinh chặt sắt. Thật không? Khương Bá Vũ hỏi lại. Thật. Anh nói đầy kiên định, nhưng không biết vì sao trong lòng lại có chút nôn nóng bất an. Lam Tư, tên này từ đâu chui ra? Trọng Vũ nói với Bá Vũ là thật sao? Gã kia thực sự đang ở cùng mẹ con bọn họ. Mẹ đứa nhỏ thật sự bảo con không được nói cho bất kỳ ai, bao gồm cả anh. Anh nắm chặt tay thành quyền. Tổng giám đốc, Lý thư ký nói qua điện thoại, lái xe Nhan đã đánh xe tới cửa chính. Tôi biết rồi. Anh buông tay, vươn tay về phía con. Đến đây nào, cha đưa con xuống xe, bảo Nhan lái xe đưa con về. Khương Bá Vũ gật đầu đứng dậy, cùng cha đi ra khỏi phòng, đi thang máy xuống lầu, vẻ mặt u buồn và ban đầu cũng giãn ra nhiều. Về phần Khương Kham, tuy rằng vẻ mặt không nhăn nhó, không u buồn, nhưng cả người toát ra luồng khí lạnh, khiến người hoảng sợ, tựa như núi lửa có thể phun trào bất cứ khi nào, mà người thấy thì như không có chỗ mà trốn, thật đáng sợ. Thư ký Lý. Dạ vâng. Thấy giọng sếp lạnh lùng, thư ký Lý nhảy dựng lên. Giúp tôi hủy bỏ hết lịch trình, kế hoạch sắp tới. Vâng, tổng giám đốc muốn ra ngoài. Cô nhìn tổng giám đốc vừa vào phòng chưa được 3 phút đã lại đi ra, tay cầm áo khoác như sắp đi ra ngoài. Đúng, hôm nay tôi không quay lại nữa, có việc cần thì cứ tìm Phó Tổng Vương. Câu trước như nghiến răng nói ra, câu sau thì lại bình thường. Vâng ạ. Cô cẩn thận đáp, còn chưa dứt lời thì sếp đã vội vàng rời đi, nhanh chóng biến mất trong thang máy. Lý thư ký thở phào nhẹ nhõm, tạm thời thoát cơn nguy hiểm rồi, nhưng ngay cả như vậy, cô vẫn không nhịn được mà rùng mình, cảm thấy thật đáng sợ. Sếp của cô là Khương Kham, là nhân tài trẻ tuổi, phong độ, đẹp trai, dù đã từng ly hôn, bên cạnh còn có một đứa con, nhưng thân phận, địa vị và bề ngoài của anh cũng đủ để các danh môn thục nữ, các mỹ nữ đuổi theo nhiều vô kể, muốn lấy giám đốc làm mẹ kế của con anh. Trước kia, khi cô vừa vào công ty được mấy tháng, cũng từng có ảo tưởng này, nhưng ảo tưởng nhanh chóng đã tan biến, bởi lẽ cô phát hiện sự phong độ của giám đốc chỉ là bề ngoài mà thôi, vui giận bất thường, tuyệt tình lạnh khốc mới là chân thật. Giám đốc đổi bạn gái còn nhanh hơn thay quần áo, chẳng bao giờ đối xử hòa nhã với bạn gái, mà toàn mặt lạnh, lúc nào cũng chỉ coi trọng công việc và con. Bạn gái nếu hơi vì thế mà ghen tị hay nổi cáu thì sếp chẳng ngại ngần gì mà chia tay luôn. Hơn nữa tuyệt đối không bao giờ quay lại, bất kể bạn gái kia muốn vãn hồi thế nào cũng không được. Việc xử lý tình cảm nam nữ, tổng giám đốc có thể nói là lãnh khốc tuyệt tình. Duy nhất không thể chê là tổng giám đốc rất hào phóng, tặng hàng hiệu hay trang sức cho bạn gái đều rất mạnh tay. Chia tay rồi cũng chỉ một khoản tình phí kha khá, nên mời cô chia tay với sếp thì 89 cô chẳng oán hận gì. Mà về phần vui giận bất thường, cô là thư ký, có thể nói là người bị hại lớn nhất. Tuy rằng tổng giám đốc sẽ không la mắng người tùy tiện, nhưng chỉ cần chạm đến ánh mắt lạnh lùng của sếp thì cũng đủ cho cả ngày hoảng sợ. Càng miễn bàn, nếu người nào làm sai chuyện gì thì chắc chắn họ sẽ biết được công lực mắng chửi người mà không hề thô tục của sếp mạnh thế nào, mạnh đến độ khiến người đó có thể gặp ác mộng suốt một tuần liền. Nói tóm lại, cô có thể hiểu được vì sao vợ cũ của sếp lại ly hôn. Dù sao, yêu nhau là nhất thời, ở chung lại là chuyện cả đời. Để nghe thêm nhiều chuyện ngôn tình hay và nhớ bình luận cảm xúc của các bạn sau khi nghe chuyện nhé.